Chào tất cả các bạn, mình là Hasirius. Hôm nay như đã nói trong video George vs Raph, mình sẽ phân tích trận battle giữa Indominus Rex và Queen Alien. Đầu tiên mình sẽ trình bày chi tiết về năng lực của mỗi con, sau đó sẽ phân tích khả năng chiến thắng của chúng nhé. 1. Indominus Rex. Kích thước: Irex cao 6,1m, dài 15,2m, nặng 8 tấn, theo Jurassic World Survival Guide. Nó là khủng long lai của Giganotosaurus, Majungasaurus, Carnotaurus, Rugops, Therizinosaurus, Tyrannosaurus Rex, Velociraptor, Deinosuchus, mực nang, ếch cây, rắn pit viper và một số động vật hiện đại khác. Lần trước các bạn đã nghe mình đề cập đến kaiju thập cẩm, sói thập cẩm, chè thập cẩm, và hôm nay chúng ta cũng tiếp tục với khủng long thập cẩm. Các khả năng: nó có nhiều năng lực do thừa hưởng nhiều loại gen di truyền chọn lọc khác nhau, là một trong những sinh vật thông minh nhất và nguy hiểm nhất của Jurassic World. Cũng là một trong những loài khủng long mạnh nhất. Chỉ có 3 loài ăn thịt khác được tạo ra bởi InGen có thể đối đầu với nó là Tyrannosaurus Rex, Spinosaurus, Mosasaurus. Sức mạnh và chiến đấu: Inder đã thể hiện sức mạnh của mình trong phim, có thể phá vỡ lồng kính lớn của các loài bò sát bay, có thể nghiền nát thiết bị dạng quả cầu bằng lực hàm mạnh mẽ của mình, và thậm chí nó còn có thể bẻ gãy cổ của một con Ankylosaurus. Indominus còn có thể đối đầu với Rexy, áp đảo khủng long bạo chúa và sẽ giết T-Rex nếu Blue không can thiệp. Điều này cho thấy nó thực sự là một trong những loài khủng long mạnh nhất, mặc dù chỉ là kết quả của việc lai tạo. Nó sở hữu 2 chi trước dài và bộ móng vuốt dài rất nguy hiểm đến từ vị trí của Therizinosaurus, có thể dùng để tóm lấy con người và tác sấp mặt những con khủng long. Những cánh tay này rất mạnh mẽ khi có thể đánh gục Blue bất tỉnh chỉ bằng một cú vả. Tốc độ và sự nhanh nhẹn: Inder có thể chạy với vận tốc 48 km/h trong chuồng của mình, nhưng nó có thể chạy nhanh hơn nhiều nếu được ra ngoài. Không chỉ sở hữu tốc độ tuyệt vời, thanh niên này còn có sự nhanh nhẹn đáng kinh ngạc, được chứng minh khi dùng đôi bàn tay có móng vuốt để tóm lấy con người và khủng long, đồng thời có thể sử dụng hiệu quả đuôi của mình như một chiếc roi. Với chiếc đuôi ngắn giống như của T-Rex, Inder có khả năng cân bằng đối trọng tuyệt vời để thực hiện những cú ngoặt nhanh. Sự thông minh: trí thông minh của nó cực kỳ cao khi biết tạo dấu móng vuốt trên tường để khiến Owen và những người khác nghĩ rằng nó đã trốn thoát. Nhưng đó lại là một cái bẫy để con người lọt vào bên trong vì nó biết rằng họ sẽ đến kiểm tra. Nó thậm chí có thể nhớ loại thiết bị theo dõi được cài đặt trong cơ thể mình, vì vậy Indo đã lên kế hoạch sử dụng thiết bị để chống lại con người, xé nát nó và sau đó ngụy trang xung quanh để mở cuộc phục kích vào đơn vị ACU. Irex có thể sử dụng những con khủng long bay đang sợ hãi bay ra khỏi chuồng của chúng để tấn công trực thăng. Nó còn có thể giao tiếp với những con Velociraptor đã được con người huấn luyện để thuyết phục chúng gia nhập phe của mình, trở thành lãnh đạo nhờ có DNA Velociraptor trong người. Nó đủ thông minh để dự đoán cách con người sẽ cố gắng săn lùng mình, thậm chí còn chọn giết người để làm thú vui tiêu khiển trong kế hoạch. Có độ bền và sức chịu đựng cao: với sự chọn lọc di truyền trong DNA của mình, Indominus có làn da rất bền, đặc biệt là do DNA của Carnotaurus cung cấp cho nó khung xương có khả năng bảo vệ những vùng yếu và dễ bị tổn thương khỏi các cuộc tấn công. DNA của Abelisaurus tạo cho nó bộ xương cực kỳ cứng cáp. Ngoài ra, DNA của khủng long bạo chúa Tyrannosaurus Rex có thể đã giúp nó có làn da cứng cáp hơn, chịu được nhiều vết cắn liên tiếp của T-Rex. Mặc dù bị tấn công bởi nhiều sinh vật mạnh mẽ và phải chịu đựng một vụ nổ ở cự ly gần, Indominus Rex hầu như không tỏ ra đau đớn gì cả, ngược lại còn làm nó trở nên tức giận hơn. Ngay cả khi bị cả Rexy và Mosasaurus cắn cổ họng, nó vẫn tiếp tục vật lộn và ra đòn. Chi tiết chứng tỏ sự đanh đá cá cầy của trẻ trâu Irex. Indo còn cho thấy có sức chịu đựng rất cao, có thể chiến đấu trong thời gian dài hoặc chạy đường dài để đuổi theo con mồi. Điều này được thể hiện trong suốt một ngày. Sức chịu đựng cao của nó đến từ DNA của Velociraptor và của cả T-Rex. Các giác quan: Indominus Rex có khứu giác rất tốt dùng để đánh hơi con mồi, có thể ngửi thấy Owen dưới gầm xe mặc dù nó đã bị mùi xăng đánh lừa. Chúng ta thấy ngay cả Irex cũng biết chọn mùi thơm để ngửi, chứ không thể đùa. Nếu như phải tìm xác thối thì khứu giác của nó cũng đủ tốt cho việc dò tìm. Khả năng nhìn của nó cũng tốt như Velociraptor vì có thể nhìn thấy trong bóng tối. Indo có thể là thợ săn mà cũng có thể là loài ăn xác thối.
Nó đã được chứng minh là kẻ săn mồi hàng đầu trên Isla Nubla và sẽ săn con mồi bằng cách đuổi theo hoặc phục kích. Là một thợ săn nguy hiểm khi có thể đánh lừa con người, dụ họ đến gần để tấn công một cách dễ dàng. Nó còn có thể nguy hiểm hơn rất nhiều nếu được sử dụng thêm biệt đội Avenger. Nhầm, ý mình là đội Velociraptor và ra lệnh. DNA của Indo cũng đến từ một vài loài khủng long ăn xác thối, vì thế nó có thể ăn thịt những con mồi đã chết như Apatosaurus. Khả năng đặc biệt, Ares còn có những khả năng đặc biệt khác làm cho nó trở nên nguy hiểm hơn nữa. Nó là con khủng long đáng sợ nhất trong số những con khủng long đã được tạo ra. Có DNA của mực nang. DNA của mực nang đã mang lại cho nó khả năng ngụy trang. Nó đã thể hiện 2 đến 3 lần trong suốt bộ phim. Khi nó lộ diện với đơn vị ACU, Ares đã chuyển từ màu xanh xám sang màu trắng. Đặc biệt là xung quanh vùng da mặt, các màu của nó gần như thay đổi về hình dạng. DNA từ rắn hoặc có thể là từ Tyrannosaurus cho phép hàm của Indo mở ra đủ rộng để ngoạm thiết bị hình cầu. DNA cũng giúp nó nhìn được vào ban đêm. Ngoài ra có khả năng cảm nhận được các tín hiệu nhiệt của những loài động vật khác, một đặc điểm nổi bật ở các con rắn trong phân họ rắn Pit Viper. DNA của ếch cây. Trong phim người ta cũng xác nhận có gen của ếch cây trong chuỗi DNA của Ares. Điều này giúp nó thích nghi với khí hậu nhiệt đới, cho phép nó che giấu thân nhiệt của mình khỏi máy quét bức xạ nhiệt được sử dụng trong lồng của nó. Vì thế công nghệ hiện đại cũng vô dụng khi theo dõi chuyển động của thanh niên này. Khả năng giao tiếp với Velociraptor. Indominus Rex đã được xác nhận là có DNA Velociraptor trong mã DNA của mình. Bên cạnh việc có được trí thông minh cao, nó còn có khả năng sử dụng điều này làm lợi thế của mình bằng cách nói chuyện với biệt đội Velociraptor và kéo chúng về team của mình trong một thời gian ngắn. Vì những con này đã được huấn luyện chứ không còn hoang dã. Ok, nãy giờ chúng ta đã phân tích sự bá đạo đến từ vị trí của Ares. Mình sẽ tiếp tục phân tích đối thủ của nó nhé. 2. Queen Alien. Nữ hoàng Alien là một dạng khổng lồ của loài Xenomorph XX121, đóng vai trò là mẹ và là thủ lĩnh của tổ Xenomorph. Nữ hoàng là một trong những dạng Xenomorph lớn nhất, mạnh nhất và thông minh nhất. Ngoại hình của chúng thay đổi với các phiên bản nhỏ hơn. Có một đôi cánh tay phụ mọc ra từ ngực và đỉnh đầu lớn kéo dài về phía sau so với hộp sọ. Queen có khả năng tham gia chiến đấu và là đối thủ rất mạnh. Tuy vậy điều này lại hiếm khi xảy ra. Thay vào đó Queen thường hoạt động như một cái máy ATM để rút tiền. Lại nhầm. Ý mình là hoạt động như một cái máy bất động, chỉ có nhiệm vụ đẻ trứng bên trong tổ. Được Alien Worker chăm sóc và để Praetorian hoặc Drone thực hiện các nhiệm vụ phòng thủ hoặc tấn công. Một nữ hoàng cũng giám sát việc duy trì tổ, được thực hiện một lần nữa bởi Worker và ở một mức độ nào đó là Drone. Nữ hoàng có một cơ quan đẻ trứng khổng lồ, vì thế khi đẻ trứng nó sẽ bất động. Queen thông minh hơn đáng kể so với hầu hết các Xenomorph bình thường, thể hiện sự phẫn nộ và báo thù ngoài các hành động theo bản năng thông thường, thể hiện kỹ năng giải quyết vấn đề và cũng có khả năng ra lệnh cho cấp dưới của mình. Như vậy, kỹ năng mềm của Queen rất tốt. Không biết cô ả có tham gia khóa học nào không? Trong số tất cả các dạng Xenomorph, nữ hoàng sở hữu nhiều đặc điểm khác biệt về thể chất nhất. Đặc điểm nổi bật nhất của nó là kích thước khổng lồ, thường cao từ 4,6 đến 6,1 mét, tức là gấp đôi đến gấp 3 lần chiều cao của hầu hết các Xenomorph khác. Một số nữ hoàng sống lâu năm thậm chí có kích thước còn lớn hơn. Tương ứng, các điểm đặc trưng của Xenomorph cũng lớn hơn đáng kể trên nữ hoàng, bao gồm cái hàm được lấp đầy bởi những chiếc răng trong suốt sắc như dao cạo dài mười mấy cm và hàm trong của nó có thể lớn gần bằng đầu người. Bây giờ mình sẽ liệt kê các đặc điểm đáng sợ mà ngay cả một con Xenomorph bình thường đã có. Vũ khí giết người chính của chúng là hàm trong bắn ra ngoài để xuyên thẳng vào não nạn nhân. Hàm trong, còn được gọi là lưỡi tấn công, là một phần phụ cơ bắp ở bên trong miệng Xenomorph. Tất cả các Xenomorph đều có đặc điểm này, ngoại trừ Xenomorph newborn được biến đổi gen. Nó bao gồm một sợi dây cơ với một phần phụ giống miệng nhỏ nhưng cực kỳ nguy hiểm ở phần cuối. Lưỡi tấn công này có thể xuyên thủng hầu hết mọi thứ, từ xương cho đến áo giáp của Zarathustra. Cái đuôi là một vũ khí cực kỳ hiệu quả vì nó đủ dài để tấn công từ khoảng cách xa và có thể được sử dụng theo nhiều cách khác nhau. Ví dụ một Xenomorph đã được quan sát thấy sử dụng đuôi của nó để quất vào chân của một Zarathustra, sau đó nó tiếp tục dùng để đâm. Ngay cả khi đầu nhọn bị cắt đi, chiếc đuôi vẫn có thể gây chết người.
vì Xenomorph có thể sử dụng chiếc đuôi bị hư hỏng để phun máu axit từ phần đầu bị cắt ra trên diện rộng. Giác quan. Do không có mắt nhìn rõ, có thể sinh vật này sử dụng khả năng định vị bằng tiếng vang để quan sát môi trường của nó giống như loài dơi. Có thể vì lý do này mà Xenomorph gần như rít lên liên tục. Mặc dù có bằng chứng cho thấy chúng có thể phát hiện ánh sáng và bóng tối. Xenomorph có thể tìm thấy con mồi của chúng thông qua việc tiếp nhận điện. Đây là phương pháp mà cá mập sử dụng để phát hiện ngay cả những con mồi ẩn nấp kỹ nhất. Các sinh vật có giác quan tiếp nhận điện có thể phát hiện ra trường điện từ mà tất cả các loài động vật tạo ra, cho phép chúng định vị con mồi bằng nhịp đập của tim, ngay cả khi con mồi bất động. Điều này đã giải thích tại sao Xenomorph luôn biết con người ở đâu. Hơn nữa, Xenomorph cũng có thể phát hiện xem vật chủ tiềm năng đã bị nhiễm chứng ký sinh hay chưa, có khả năng bằng cách cảm nhận pheromone. Máu axit. Chất lỏng cơ thể của tất cả các Xenomorph có vẻ là một loại axit đậm đặc. Nó thường được gọi là máu axit. Mặc dù không rõ liệu nó có được sử dụng để vận chuyển bất kỳ chất dinh dưỡng nào trong cơ thể hay không. Máu axit có thể hòa tan hầu hết mọi thứ ngoại trừ cơ thể của Xenomorph. Bản thân sinh vật này rõ ràng biết máu của nó ăn mòn như thế nào. Một con alien đã hấp máu vào một Sartre đang lao đến và chúng cũng biết sử dụng máu này để thoát khỏi lồng giam bằng cách giết chết một con đồng loại. Một hành động khôn ngoan nhưng có vẻ tàn nhẫn của Xenomorph. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Chứ phải tôi đấm cho mấy nhát rồi. Giống như các dạng Spider và Runner, Queen cũng có khả năng phun axit từ miệng của nó. Những con Queen có những chiếc vòng lớn cứng như thép, giống như vương miện trên đầu. Chúng có thể rút mặt và miệng vào để tự bảo vệ, tương tự như cách một con rùa có thể rút đầu vào trong mai. Chiếc vỏ lớn này có kích thước không cân xứng khi so sánh với phần còn lại của cơ thể rất lớn của nữ hoàng, và được cho là một dạng anten cảm giác, cho phép nữ hoàng phát hiện các tín hiệu nhiệt, sinh hóa và điện sinh học với độ nhạy lớn. Queen cũng có hai chân sau có khớp nối, hai bộ ống lưng giống như những chiếc gai hơn các Xenomorph khác, bàn tay 6 ngón với ngón thứ 3 dài hơn nhiều so với những ngón khác, và có thêm một lớp vỏ bọc thép trên ngực, hình thức của một cái mai khác. Trên thực tế, bộ xương bên ngoài của nữ hoàng rất bền, đến nỗi nó thậm chí có khả năng chịu được đạn súng bắn liên tục, mặc dù nó vẫn có thể bị đạn xuyên qua. Ngoài hai chi chính của chúng, Queen còn có một đôi cánh tay thứ hai, nhỏ hơn nhiều, mở rộng ra bụng từ giữa ngực. Mục đích chính xác của những cánh tay này không được biết. Đuôi của nữ hoàng cực kỳ dài và nhiều đoạn, có một đầu lớn giống như lưỡi giáo, giống như các con drone thông thường. Queen có xu hướng có màu đen hoặc xanh đen. Độ bền. Queen được chứng minh là có thể chịu lượng sát thương vật lý cực lớn, có thể giết chết bất kỳ dạng sống nào trên trái đất. Để ví dụ cho điều này thì một con nữ hoàng đã sống sót sau khi bị một bộ đồ nặng nhiều tấn rơi vào người từ độ cao hơn 9 mét. Xenomorph có khả năng sống sót khi tay chân bị bắn, đâm và thậm chí là bắn xuyên đầu, mặc dù việc mất đầu hoàn toàn sẽ giết chết chúng. Một nữ hoàng xét theo tỷ lệ kích thước của nó so với các Xenomorph khác thì vẫn cực kỳ khỏe. Có thể chịu được đạn súng bắn gần như vô hạn trước khi phải rút lui, phần lớn nhờ vào bộ xương dày và áo giáp bổ sung. Chúng cũng đã được chứng minh là có thể sống sót khi bị lửa bao vây gần như hoàn toàn, mặc dù tiếp xúc lâu với nhiệt và ngọn lửa cuối cùng sẽ vẫn khiến chúng tử vong. Về tốc độ, Queen rất nhanh mặc dù có kích thước lớn, có tốc độ chạy lên đến 40 km/h. Nhờ khả năng phục hồi của mình, một khi thoát ra khỏi giai đoạn đẻ trứng, nữ hoàng có thể tiêu diệt hầu hết con mồi chỉ trong vòng vài giây. Chúng cũng có tuổi thọ cực kỳ lâu, một số con được ước tính là đã tồn tại hàng chục nghìn năm, ít nhất là trong điều kiện rất lạnh. Queen dường như có thể ngủ đông hoặc tạm dừng quá trình trao đổi chất của chúng như một biện pháp để kéo dài tuổi thọ hơn nữa. Trí thông minh và giao tiếp. Queen rất thông minh và được biết đến là có thể vận hành cả máy móc, hiểu và thậm chí diễn giải các hành động của con người ở mức cơ bản. Chúng sở hữu khả năng học tập quan sát đáng nể. Tất cả những kỹ năng này đã được thể hiện khi nữ hoàng đầu tiên trên mặt trăng LV-426 ra lệnh cho các drone lùi lại khi Ellen Ripley đe dọa phá hủy trứng của nó. Khả năng tương tác và thậm chí đàm phán với một con người cho thấy chúng có trí tuệ rất cao. Mặc dù hầu hết tất cả các Xenomorph đều khá thông minh, nhưng các con Queen vẫn cho thấy chúng vượt trội hơn hẳn về mọi mặt. Mặc dù là những con quái vật hung bạo và tàn ác, nhưng Queen dường như rất quan tâm và bảo vệ con cái của mình, đặc biệt là những quả trứng chưa được sinh ra. Chúng sẽ làm tất cả mọi thứ để các quả trứng có thể nở.
lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào. Thậm chí một số nhân vật đã đe dọa trứng của nữ hoàng để ép nó phải hợp tác hoặc tha mạng cho họ. Ngoài ra trong tiểu thuyết Alien Earth Hive, họ đã cho nữ hoàng thực hiện một bài kiểm tra IQ và nhận được số điểm 175, nghĩa là có trí thông minh sánh ngang với cả thiên tài Einstein. Thật không thể tin nổi. Không thể tin nổi. Chính chúng tôi cũng không thể tin nổi khi mình làm được như vậy. 3. Phân tích trận chiến. Đầu tiên mình sẽ chọn một phiên bản Queen Alien để làm đối thủ của Indominus Rex. Bởi vì các bạn biết đấy, Queen cũng có Queen This, Queen That. Và phiên bản mình chọn là phiên bản Queen trong phim Alien vs Predator năm 2004. Nó cao 20 feet, tức 6,1 mét. Lý do mình chọn con này vì nếu chọn con to hơn có lẽ sẽ quá tầm của Ares. Về kích thước, rõ ràng Ares to lớn hơn so với Queen. Về sức mạnh, mình cũng nghĩ rằng Ares khỏe hơn so với nữ hoàng Alien. Kiểu ví dụ hai con hút nhau thì Queen sẽ ngã. Về độ bền, cả hai đều có độ bền tốt để có thể chịu được lửa và bom đạn. Tuy nhiên một điều rất quan trọng là Queen chịu được máu axit của chính mình, còn Ares thì không. Về vũ khí, Ares có cái hàm rất khỏe với nhiều răng sắc nhọn, hai chi trước có móng vuốt sắc nhọn rất nguy hiểm, một cái đuôi khỏe có thể quất mạnh làm đối phương ngã nhào. Queen cũng có cái hàm mạnh, một cái hàm trong cực kỳ nguy hiểm, một phát bắn ra có thể xuyên thủng mọi thứ, một cái đuôi cực kỳ linh hoạt có thể tấn công từ khoảng cách xa. Mình nghĩ rằng đòn đâm bằng đuôi của nó cũng hoàn toàn có thể xuyên thủng da của Ares, thậm chí là xuyên qua cả lớp xương cứng của Ares. Queen còn có thể bắn axit bằng mồm. Lớp axit này sẽ dễ dàng ăn mòn cơ thể của Indominus Rex. Về tốc độ chạy của Indo nhanh hơn, tuy nhiên tốc độ ra đòn của Queen lại nhanh hơn so với Indo. Về sự thông minh, mình nghĩ là cả hai con thông minh ngang ngửa nhau. Indominus biết dùng mưu mẹo nhiều hơn trong chiến đấu. Cả hai đều rất hung dữ và sẵn sàng chơi khô máu với đối thủ chứ không kiếm đường lùi bao giờ. Trận chiến diễn ra như sau. Mặc dù Ares có khả năng ngụy trang đến mức như tàng hình, nhưng giác quan của Queen đủ tốt để phát hiện ra vị trí của Ares, giống như nó đã từng phát hiện ra một Predator đang tàng hình, nghĩa là trò ngụy trang của Indo trở nên vô dụng. Queen Alien với lợi thế về chiếc đuôi sẽ tấn công từ xa trước. Ares sẽ bị thương nhưng vẫn tiếp tục lại gần để ra đòn. Tuy nhiên bất kỳ đòn đánh nào của Ares, ví dụ như cắn hay tát vào mặt của Queen, thì sẽ làm Queen bị mất máu. Nhưng đồng thời các bộ phận trên người của Indo đều sẽ bị dính máu axit và bị ăn mòn rất nhanh. Nếu Ares cắn mạnh vào Queen thì cả cái hàm và răng của nó đều sẽ tan biến. Khi đó nó hầu như không còn vũ khí để giết được Queen. Queen với độ bền tốt hoàn toàn có thể chịu được các pha ra đòn đầu tiên của Ares. Ares là một con khủng long rất thông minh. Nó có thể phát hiện ra máu của Queen có tính ăn mòn và tránh tấn công vào người của Queen. Tuy nhiên nếu làm vậy thì nó không thể chiến thắng được, chỉ có thể phòng thủ một cách bị động. Dần dần thì Queen sẽ làm Ares bị thương nặng bằng các chiêu chọc bằng đuôi, cào cấu, cắn xé, bứt tóc các kiểu. Và cuối cùng sẽ kết liễu Ares bằng cách bắn cái hàm trong vào đầu, giết chết Indo. Nếu Ares cắt hoặc cắn đứt đuôi của Queen, thì Queen sau đó lại có thêm một vũ khí lợi hại, đó là phun máu axit từ chiếc đuôi vào Ares. Nếu như Ares chơi kiểu chết chùm, nghĩa là tấn công thật nhiều trong thời gian ngắn vào các bộ phận nhạy cảm của Queen, thì có thể Queen sẽ bị thương quá nặng và chết sau đó. Tuy nhiên thì rõ ràng Ares cũng sẽ chết theo chứ không thể sống sót được do ảnh hưởng từ máu axit. Tóm lại, tỷ lệ chiến thắng của Queen Alien là 90%, tỷ lệ thắng của Ares chỉ là 10%, và dù Indo có thắng thì cũng sẽ chết sau đó. Với kết luận này thì mình xin chia buồn với các fan của Ares. Ares là con khủng long nguy hiểm nhất do con người tạo ra trên trái đất. Tuy nhiên thì Queen Alien lại là một siêu sinh vật đến từ ngoài vũ trụ. Ok, video của mình đến đây là hết. Nếu các bạn thấy hay hãy bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.